Đạo kinh. Đúng là như vậy. Kiếp trước ta từng ở Cửu Âm vực, ta tình cờ có được bộ công pháp bí ẩn này. Khổ tu trăm năm mà vẫn chẳng tiến triển gì. Thật không ngờ, nó chính là thứ đã bảo vệ linh hồn của ta khỏi sự diệt vong, cho ta được tái sinh. Mặc dù nguyên chủ là một tay trời vô tích sự, nhưng cũng không đến mức phóng túng quá độ. Đạo cơ vẫn còn đó. Danh tính này là vỏ bọc hoàn hảo để ta khôi phục lại tu vi của mình. Tô Thanh Tuyết, Liên minh thiên đạo. Khi ta trở lại đỉnh phong, ta chắc chắn sẽ nghiền nát ngươi thành cho bụi. Dừng lại. Ta sẽ xem ai dám động đến cha ta. Hạo Nhi, tu vi của con. Về nhà rồi nói. Người đâu? Có thích khách. Ta xem ai dám. Ngươi. Ta sẽ giải quyết chuyện này với các người sau. Cha ơi, đi thôi. Khai thông kinh mạch, tiên hồn nhập thể. Phá. Cảnh giới tu luyện được chia thành 5 cấp độ. Cảnh giới đầu tiên, trúc cơ. Thoát khỏi thân xác phàm trần, cảm nhận năng lượng tâm linh của trời và đất, đủ sức nâng cái đỉnh. Tuổi thọ ban đầu tăng lên. Cảnh giới thứ hai, thông huyền, triệu hồi gió và mưa, kiểm soát hỏa và sét. Tất cả phụ thuộc vào một suy nghĩ duy nhất. Cảnh giới thứ ba, thiên nhân, có thể bay lên trời, trốn dưới đất, sáng thăm Bắc Hải, chiêu trú ở Cang Ngô. Cảnh giới thứ tư, thái hư, có thể du hành xuyên qua bầu trời, du lịch xuyên biên giới. Mỗi hành động đều chứa đựng sức mạnh của trời đất. Còn về cảnh giới thứ 5, hưng nguyên, nó chỉ tồn tại trong truyền thuyết. Tần Hạo, sơ kỳ cảnh giới thứ 3. Cảnh giới thứ 3. Xong rồi. Giờ đây, ta đã có khả năng tự bảo vệ mình. Ta chưa bao giờ nghĩ mình sẽ được tái sinh. Những xiềng xích của đạo kinh cuối cùng cũng được giải. Giúp ta tu luyện như được thần linh trợ giúp. Ta đã có công pháp rồi. Nếu có thêm các loại thần dược hỗ trợ khác, việc tu luyện trở nên hiệu quả gấp đôi. Với một nửa công sức bỏ ra, các loại thảo dược trong trang viên, tinh chế một số loại thuốc không khó. Nhưng nếu muốn tinh chế những viên thuốc chất lượng cao hơn, Tần Hạo, ngày tàn của ngươi đã đến. Quả nhiên đến rồi. Ai đã phái ngươi đến? Kẻ ngu dốt không biết trời cao đất dày. Tưởng khả năng của ngươi ghê gớm lắm sao? Xử lý hắn, sau đó thảm sát phủ định quốc công. Ngay cả gà và chó cũng không tha, chán sống. Sao có thể? Tu vi của hắn e là cảnh giới thứ 3. Cùng lên. Hắc sát, nhai hồn, kỹ năng tầm thường. Không thể nào. Hắc sát của ta dưới cảnh giới thứ 4 là bất khả xâm phạm. Ngươi ách ngồi đáy giếng, cũng muốn biết tại sao mặt trăng lại tỏa sáng. Nói, ai đã phái ngươi đến? Lần này ta thua rồi. Nhưng đừng có mà coi thường ta. Ngươi nói cho ta biết, hay ta nên nói hộ ngươi? Là trưởng công chúa. Cô ta ra lệnh phá hủy phủ định quốc công. Dù sao cũng là rắc rối. Đừng cản trở ta tu luyện. Xử lý cho xong chuyện. Hung hăng, ngông cuồng. Xâm nhập trái phép vào cung điện. Ngươi chán sống sao? Vậy thì sao? Hỗn xược. Trưởng công chúa, đỉnh phong cảnh giới thứ 3. Bản lĩnh không nhỏ. Ban đầu ta định để lại cho ngươi một cái xác nguyên vẹn,
Giờ xem ra phải nghiền nát xương cốt rồi. Tu vi cảnh giới thứ 3. Hắn ta thật sự là một tay chơi vô tích sự sao? Thế tử Định Quốc công mưu phản sao? Kẻ mưu phản là ngươi, phải không? Ngươi muốn chiếm đoạt ngai vàng. Cha ta trung thành với hoàng đế, liền trở thành cái gai trong mắt ngươi. Vì vậy cô đã nhốt cha ta trong cung điện, có ý định loại bỏ cha ta. Thế tử không biết đấy thôi. Hành động này là do hoàn cảnh bắt buộc. Ta đã sống lâu năm trong cung điện sâu thẳm, giống như một tù nhân, đành phải dùng đến hạ sách này. Nhưng bây giờ, ngay cả khi ta lên ngôi, xét cho cùng là một người phụ nữ, ta cần một người mạnh mẽ và đáng tin cậy để dựa vào. Nếu thế tử không phiền, càn nguyên này ta sẵn lòng trao nó đi. Ta đã từng thấy trò này trong kiếp trước rồi. Ngươi dám lấy mạng ta sao? Thánh chủ của Liên minh Thiên Đạo sẽ không tha cho ngươi. Liên minh Thiên Đạo lẽ nào có liên quan đến Tô Thanh Tuyết? Được thôi, vậy chúng ta hãy cùng nhau giải quyết thù cũ và nợ mới. Liên minh Thiên Đạo là sức mạnh tối thượng vượt lên trên mọi cõi. Nó không chỉ kiểm soát hầu hết cõi nguyên thủy, thậm chí đã xâm nhập vào một số thế giới nhỏ hơn. Thánh chủ của muôn triều đại đều là những tài năng xuất chúng, rồng phượng trong nhân gian. Cái gọi là vạn giới, mọi thứ đều nằm trong ván cờ của Liên minh Thiên Đạo. Thật không ngờ, trưởng công chúa lại là thành viên của Liên minh Thiên Đạo. Có vẻ như ta cần phải lên kế hoạch trước. Muốn thoát khỏi lồng giam, tu vi của ta chưa đủ cao. Cảnh giới thứ 4 là bước đệm đầu tiên. Mặc dù trong dinh thự có rất nhiều loại thảo dược, đáng tiếc là thiếu hỏa linh chi. Ta chỉ có thể thử vận may ở Vạn Lăng Phương. Ông chủ, có bán hỏa linh chi không? Hỏa linh chi ở tiệm cuối phố. Loại đồ vật quý hiếm này, có lẽ ông ta có. Thực sự có một cái. Là một loại hỏa linh chi, có tuổi đời 10.000 năm. Cây hỏa linh chi 10.000 năm tuổi này, có giá bao nhiêu? Công tử có gu thẩm mỹ tốt đấy. 1 triệu lượng. Giá cả hợp lý. Ta muốn nó. Tiểu thư, nhìn kìa, phải chăng đó là hỏa linh chi, có niên đại 10.000 năm? Nó. Là nó, chúng ta đi thôi. Cái này giá bao nhiêu? 1 triệu lượng, công tử này đã mua rồi. Thưa công tử, ta sẵn lòng trả 1.500.000 lượng bạc. Không biết có thể nhượng lại không? Xin lỗi. Ngươi. Tiểu thư, độc của cô không thể trì hoãn thêm nữa. Hay là chúng ta trộm hỏa linh chi đi. Hành động ngay khi hắn rời khỏi Vạn Lăng Phương. Hãy nhớ, chúng ta chỉ cần thuốc thôi, không hại người. Tiểu thư, ta nhớ rồi. Long Khốn Cửu Khúc trận. Đi. Chính là bây giờ. Người đâu? Tại sao đột nhiên biến mất rồi? Người vừa mới ở đây mà, đi đâu rồi? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Đây là một mê trận. Chúng ta bị mắc kẹt rồi. Sao có thể? Trận pháp đến từ đâu? Nó lại xuất hiện rồi. Đạo pháp không tinh. Luyện tập thêm rồi quay lại. Bỏ đi, Cẩm Nhi. Người ta đã biết từ sớm rồi. Họ đang đùa dẫn chúng ta. Tiểu thư, chúng ta sẽ dùng cách khác để tìm hỏa linh chi. Giang tiểu thư, cô quả thật đã khiến chúng ta phải tìm kiếm cô khắp nơi. Cha, tất cả vấn đề trong triều đã giải quyết xong chưa? Sau khi con lấy mạng trưởng công chúa, cha đã dẫn người xông vào cung, bắt hết bọn phản đồ và nhốt vào ngục.
Nhân tiện, lần này có thể một lần dẹp sạch triều đình và toàn bộ quan trường, tất cả là nhờ con. Trưởng công chúa chỉ là một người phụ nữ bình thường, có khả năng bắt giữ hoàng đế làm con tin, chắc chắn phải có người đứng sau lưng cô ta. Không sai. Hôm qua, ta đã thẩm vấn những kẻ phản bội đó và biết được, đằng sau những người này là một tổ chức khổng lồ có tên là Liên minh Thiên Đạo, kiểm soát mọi thứ từ trong bóng tối. Cha, bọn chúng còn thú nhận điều gì nữa? Ngoài cái tên Liên minh Thiên Đạo, chúng ta không thu được bất kỳ thông tin hữu ích nào nữa. Tại sao lại như vậy? Liên minh Thiên Đạo đã đặt pháp giới hạn lên những người đó. Những người đó vừa thốt ra cụm từ Liên minh Thiên Đạo đã bị phản phệ mất mạng. Đó quả là một phương pháp tàn độc. Phong ấn thân thể. Đây quả thực là một chiến thuật được Liên minh Thiên Đạo sử dụng. Đúng vậy. Có vẻ như trưởng công chúa không hề nói dối. Không chỉ vậy, những thuộc hạ quyền lực của trưởng công chúa, họ đều là thành viên của Liên minh Thiên Đạo. Điều này thực sự đáng lo ngại. Cha không cần phải lo lắng. Hãy tập trung vào việc ổn định tình hình chính trị. Vấn đề Liên minh Thiên Đạo, con sẽ điều tra vấn đề này một cách kỹ lưỡng. Có khả năng thao túng tình hình một cách bí mật, giam cầm hoàng đế của một quốc gia. Ảnh hưởng của Liên minh Thiên Đạo tại Càn Nguyên không thể coi thường. Với tu vi hiện tại của ta, việc đối phó vẫn còn khá khó khăn. Ta phải nhanh chóng luyện chế các loại thần dược để nâng cao tu vi. Hỏa linh chi vạn năm, Long Yên Thảo, Thôn Nguyệt Hoa, nguyên liệu thuốc để chế tạo tụ linh đan đã thu thập đầy đủ. Năng lượng tâm linh trong thế giới này rất đa dạng, thuốc điều chỉnh 1 hoặc 2 lần. Vậy là xong. Là cô ấy. Mạch yếu và không đều, vết thương khá nghiêm trọng. Khuôn mặt như vậy, ngay cả trong cõi nguyên thủy cũng có thể được coi là vô cùng xinh đẹp. Đáng tiếc, chấp sự Liên minh Thiên Đạo, tu vi đỉnh phong cảnh giới thứ 3, tìm thấy rồi. Đáng tiếc, hồng nhan bạc phận, thiên đạo luân hồi, sinh tử có số. Việc đó có liên quan gì đến ta? Liên minh Thiên Đạo làm việc. Nếu không muốn mất mạng thì hãy rời đi. Liên minh Thiên Đạo. Biết sợ rồi. Đến vừa kịp lúc. Như vậy ta khỏi phải mất công tìm ngươi. Thực sự có những kẻ không sợ mất mạng. Đây là một cơ hội tốt để thăm dò. Hãy xem Liên minh Thiên Đạo cảnh giới này mạnh đến mức nào. Ta là người thừa kế phủ Định Quốc Công. Ngươi dám động vào ta sao? Định Quốc Công, ta khinh. Đừng nói cái phủ Định Quốc Công nhỏ bé. Ngay cả khi hoàng đế của các ngươi thấy Liên minh Thiên Đạo của ta cũng phải quỳ xuống để nói chuyện. Tu vi của hắn tương đương với trưởng công chúa. Có vẻ như Liên minh Thiên Đạo nắm giữ một quyền lực đáng kể trong thế giới này, có chút năng lực. Chẳng trách ngươi dám đóng vai anh hùng cứu mỹ nhân. Không biết điều. Chấn thương bên ngoài nhẹ, mạch đập như những sợi chỉ rối rắm. Liệu đó có phải là trúng độc? Nguồn năng lượng tâm linh ở Càn Nguyên rất khan hiếm, sao lại có loại hỏa độc tinh thuần đến vậy? Muốn xác nhận thì vẫn phải xem mạch ly dương đã. Đồ khốn nạn, lưu manh, biến thái. Các vết thương bên ngoài của cô ấy không nghiêm trọng, nhịp tim rất rối loạn. Liệu có phải chất độc từ lửa đã xâm nhập vào cơ thể? Ngươi, đồ háo sắc, biến thái, lưu manh. Cô nương, người lịch thiệp không đáp lại lòng tốt bằng sự thù địch. Ngươi đã cởi quần áo của ta, còn dám tự xưng là ân nhân. Đồ háo sắc, xem lại đi. Ta đã từng làm điều gì không đúng mực với ngươi chưa? Ngươi bị trúng độc, ta muốn giúp ngươi chữa lành những vết thương mà thôi.
Pháp lực vừa nãy của ngươi vô cùng kỳ lạ. Ta chưa từng thấy. Liệu ngươi có thực sự đang chữa lành vết thương cho ta? Có hay không? Thử sẽ biết ngay. Hỏa độc trong cơ thể ta thực sự được khống chế rồi. Làm sao mà ngươi làm được? Loại hỏa độc này đã dày vào ta suốt một thời gian dài, thiêu đốt tâm mạch. Vô số đại phu hoàn toàn bất lực. Đây chỉ là sự trấn áp tạm thời. Loại độc này quá nguy hiểm. Chỉ có thuần dương viên dung đan mới có thể giải trừ. Thuần dương viên dung đan? Ngươi thực sự biết về thuần dương viên dung đan sao? Chỉ là một viên thuốc. Ta không chỉ biết, mà còn có thể tinh chế. Cái gì? Bây giờ ngươi có thể cho ta biết tại sao Liên minh Thiên Đạo lại truy lùng ngươi không? Tiểu nữ tên là Giang Nguyệt Hân, là con gái của tộc trưởng Linh tộc. Dòng họ chúng ta đã sống ẩn giật từ thời xa xưa, bảo vệ một thánh địa Hàn Đàm. Thánh địa Hàn Đàm. Liên minh Thiên Đạo bằng cách nào đó đã biết được điều này. Họ muốn chiếm đoạt thánh địa của chúng ta, ép buộc người dân của ta làm nô lệ. Cha ta đã từ chối, bọn họ bèn muốn lấy mạng. Hỏa độc này là do các trưởng lão của Liên minh Thiên Đạo để lại. Cô ấy không nói dối. Thánh hỏa Nam Minh, mắt tinh lắm. Tiền bối, Nguyệt Hân có một yêu cầu. Nguyệt Hân hiểu rất rõ rằng chuyện này vô cùng nguy hiểm, lẽ ra ta không nên làm phiền tiền bối, nhưng tính mạng của tộc nhân đang gặp nguy hiểm. Nguyệt Hân thực sự tuyệt vọng. Cầu xin lòng thương xót của tiền bối, cứu lấy tộc nhân ta. Cứu họ bằng cách nào? Theo tin truyền từ trong tộc mà ta nhận được lần cuối, chúng đã phát động một cuộc tấn công lớn. Tộc nhân của ta đang bị mắc kẹt ở trung tâm thánh địa, dựa vào pháp trận để gắng gượng chống đỡ. Nguyệt Hân tha thiết thỉnh cầu tiền bối nhanh chóng đến thánh địa của tộc ta, trong ngoài phối hợp cứu những tộc nhân đang bị vây khốn, thừa lúc sơ hở mà xông vào. Ý tưởng hay đấy. Nhưng đối phương là Liên minh Thiên Đạo. Chúng mạnh đến mức nào? Trưởng lão tối cao phải là người chỉ huy trận chiến. Nghe nói tu vi của hắn đã đạt đến cảnh giới thứ 5. Dưới họ là một số trưởng lão ở giai đoạn cuối của cảnh giới thứ 4. Tu sĩ ưu tú dưới quyền thi có vô số. Và tương truyền, Liên minh Thiên Đạo của đại lục Càn Nguyên chỉ là một nhánh nhỏ. Ở thượng giới còn có một liên minh đáng sợ hơn nữa. Ta hiểu rồi. Chẳng trách trưởng công chúa có thể dễ dàng giam giữ hoàng đế. Hóa ra thế lực của Liên minh Thiên Đạo ở giới này đã lớn đến mức này. Thảo nào họ nói bọn họ mạnh như vậy. Ngươi không sợ ta sẽ không giúp ngươi sao? Tiền bối đã cứu mạng ta. Nguyệt Hân sao có thể vì lợi ích cá nhân mà lừa tiền bối mạo hiểm được? Ngay cả khi tiền bối từ chối, Nguyệt Hân hoàn toàn không có gì phàn nàn. Tiền bối, tộc ta nguyện dùng 3 giọt Hàn Đàm ngưng lộ, chí bảo mà gia tộc gìn giữ qua bao đời báo đáp. Linh lộ này được nuôi dưỡng từ lõi của Hàn Đàm vạn năm, phải vạn năm mới ngưng tụ được một giọt. Tính chất của nó cực hàn, cực thuần, có thể đóng băng vạn vật, đồng thời cũng có thể nuôi dưỡng sinh cơ. Hàn Đàm ngưng lộ, có thứ như vậy tồn tại trên đại lục Càn Nguyên sao? Hàn Đàm ngưng lộ mà ngươi nhắc đến, nó được hình thành như thế nào? Công hiệu của nó là gì? Bảo vật này hội tụ tinh hoa linh khí của Hàn Đàm vạn năm, cực hàn, cực thuần, chỉ một giọt thôi cũng có thể bảo đảm trăm năm không bị tâm ma xâm nhập, chắc chắn sẽ có ích cho việc tu hành của tiền bối. Hàn Đàm ngưng lộ, cô ấy chỉ biết nó có thể áp chế tâm ma, nhưng không biết rằng vật này lại là dược liệu chính để luyện chế phá cảnh niết bàn đan. Chỉ cần 3 giọt là đủ để ta đột phá lên cảnh giới thứ 5. Ngươi cần hiểu, nếu ta ra tay, tức là đã lập nên mối thù truyền kiếp với Liên minh Thiên Đạo. Ta biết yêu cầu này là quá đáng, nhưng đây đã là sự chân thành nhất của ta rồi. Nếu tiền bối không bỏ cuộc, Nguyệt Hân xin thề, từ nay trên dưới linh tộc đều tôn tiền bối làm chủ, tuyệt đối tuân lệnh. Để đáp lại lòng tốt này, xin tiền bối hãy cứu lấy tộc nhân ta. Tô Thanh Tuyết, thánh chủ Liên minh Thiên Đạo. Tâm ma khốn nạn này còn làm phiền ta đến bao giờ? Mộ Thiên Hoàn, mau đến gặp ta. Thánh chủ, lần này ngươi đi kiểm tra cõi hạ giới, mang Hàn Đàm ngưng lộ về. Tuân lệnh. Hãy nhớ lời hứa của ngươi. Chúng ta sẽ khởi hành sau khi vết thương của ngươi lành hẳn, đến thánh địa của linh tộc ngươi. Đa tạ tiền bối, ân đức này linh tộc sẽ không bao giờ quên. Chi nhánh Liên minh Thiên Đạo có cường giả cảnh giới thứ 5 tọa chấn. Những trưởng lão dâng lễ vật cũng ở cảnh giới thứ 4, không nên xem thường. Trước tiên, ta cần tinh chế tụ linh đan, phải nâng tu vi lên cảnh thứ 4 mới có thể ứng phó. Chưa từng nghe qua bao giờ. Thoạt nhìn có vẻ bình thường, nhưng thực chất lại phù hợp với thiên đạo. Mỗi một bức họa hầu đều chuẩn xác vô cùng. Hắn ta rốt cuộc là ai?
Tiểu thư, ta rất mừng vì cô vẫn ổn. Nhờ vị tiền bối này, chúng ta ra ngoài nói chuyện nhé. Đừng làm phiền tiền bối tinh chế thuốc. Tiểu thư, những gì cô nói là thật sao? Hắn không chỉ có thể trấn áp hỏa độc, còn có thể tinh chế thuần dương viên dung đan. Lợi hại vậy sao? Tiền bối này đã đồng ý giúp đỡ chúng ta sao? Đúng, với sự giúp đỡ của tiền bối, có lẽ linh tộc thực sự có thể tìm ra cách thoát khỏi tình thế khó khăn hiện tại. Tiểu thư, không ổn rồi, họ là những sát thủ đến từ Liên minh Thiên Đạo. Tiểu thư, chúng ta chạy thôi. Không được, tiền bối đang ở thời điểm then chốt trong quá trình luyện đan của mình. Lỡ như họ vào, linh tộc của ta thực sự không còn hy vọng gì nữa. Đây chẳng phải là cô bé linh tộc sao? Thật bất ngờ, chuyến đi này đã mang lại thu hoạch ngoài mong đợi. Bắt hết chúng lại. Cẩm Nhi. Tiểu thư, hắn là cảnh giới thứ tư, hậu kỳ. Tiểu thư, cẩn thận. Linh tộc sắp bị xóa sổ. Tại sao ngươi lại muốn phí hoài cuộc đời mình? Hãy ngoan ngoãn về với bọn ta. Ngươi còn có thể đoàn tụ với tộc nhân của mình. Tộc nhân? Các người đã làm gì tộc nhân của ta? Ngươi sẽ biết khi trở về. Hắn đang cố tình làm ta bối rối. Không được, ta tuyệt đối không thể để chuyện gì xảy ra với tiền bối. Đốt cháy sinh lực của chính mình. Ngươi bị điên hả? Để ta cho ngươi thấy sự khác biệt về tu vi. Phòng luyện đan. Không ngờ ngoài Tần Hạo ra còn có cả ngươi. Dương nghiệt của linh tộc. Như vậy cũng coi là lập được một công lớn. Tần Hạo, sơ kỳ cảnh giới thứ tư. Tần Hạo, lấy mạng hắn đi. Chả trách sức mạnh của ngươi tăng lên nhanh chóng như vậy. Hóa ra là một luyện đan sư. Vừa hay bắt ngươi làm nô lệ, ngày đêm luyện chế đan dược cho Liên minh Thiên Đạo của ta. Ngươi cũng xứng sao? Cái gì? Không thể nào. Đạo kinh này quả thật rất mạnh. Chỉ là sơ kỳ cảnh giới thứ tư, sức mạnh đã ngang với cấp độ 5. Khi xiềng xích cuối cùng này biến mất, lúc đó mới có thể phát huy được uy lực thật sự của đạo kinh. Lúc đó, ngay cả cảnh giới thứ 5 cũng không còn là đối thủ của ta nữa. Tiền bối. Đây. Thuần dương viên dung đan. Cảm ơn tiền bối. Không ngờ lại mạnh mẽ đến vậy. Thật không thể tin được. Thiền định, vận công, tinh luyện sức mạnh dược liệu. Hỏa độc của ta mất rồi. Tu vi cũng tăng lên. Ta đã đột phá, đạt đến cảnh giới thứ tư. Đại ân của tiền bối, Nguyệt Hân không thể nào quên. Tiểu thư, cô đã khỏi bệnh. Vậy chẳng phải có thể kích hoạt bí pháp huyết mạch để cảm nhận được sự hiện diện với tộc trưởng bọn họ rồi sao? Tiền bối, ta cảm nhận được khí tức của tộc nhân rất yếu. Liên minh Thiên Đạo đang phát động một cuộc tấn công dữ dội, xin tiền bối mau đi cứu viện. Hàn Đàm ngưng lộ, tuyệt đối không được để nó rơi vào tay Liên minh Thiên Đạo.
Dẫn đường. Phá trận chỉ còn một bước nữa thôi. Hàn Đàm ngưng lộ. Ngươi giao hay không? Hàn Đàm ngưng lộ. Sao ta có thể giao cho một kẻ xấu xa như ngươi chứ? Ta không chỉ muốn bảo vật này, còn muốn bắt toàn bộ tộc nhân ngươi làm nô lệ, để tộc của ngươi đời đời thay ta bồi dưỡng linh dược. Liên minh thiên đạo các ngươi làm việc trái đạo, cưỡng đoạt cướp bóc. Ngươi không sợ Thiên Khiển sao? Thiên Khiển? Ngươi có biết tên của liên minh thiên đạo của ta bắt nguồn từ đâu không? Trên đại lục Càn Nguyên này, liên minh thiên đạo của ta chính là thiên đạo. Biết điều thì lập tức giao ra Hàn Đàm ngưng lộ. Nếu không thì hôm nay sẽ là ngày mà linh tộc của các ngươi bị xóa sổ. Ngươi nói ai là thiên đạo? Cha ổn chứ? Nguyệt Hân. Đây là ai? Tiểu tử, ngươi đừng can thiệp vào chuyện của liên minh thiên đạo ta. Không biết điều, lấy mạng hắn đi. Vâng. Diệt. Ngang ngược đến vậy. Rốt cuộc ngươi là ai? Liên minh thiên đạo làm việc, ta khuyên ngươi đừng can thiệp. Đợi đại trưởng lão của liên minh chúng ta đến, nhất định phải cho tiền bối một lời giải thích. Đợi hắn. Không cần. Cha ổn chứ? Nguyệt Hân, tiền bối này là... Cha, đây là tiền bối Tần Hạo. Con đã mời hắn. Hắn cần Hàn Đàm ngưng lộ, chống lại liên minh thiên đạo, giao cho ân công. Như vậy còn tốt hơn là bị liên minh thiên đạo tước đoạt. Mang Hàn Đàm ngưng lộ sâu trong thánh địa đến đây, tặng cho ân công. Ân công, ân điển cứu mạng, ta không có cách nào để trả ơn. Xin nhận món này. Hàn Đàm ngưng lộ, quả nhiên là nó, thành phần chính của phá cảnh niết bàn đan. Sao núi linh tộc. Tiền bối đã lấy mạng nhị trưởng lão, liên minh thiên đạo sẽ không bỏ qua chuyện này. Nếu đại trưởng lão đến trực tiếp, hoặc là người từ tổng bộ của thiên đạo minh giáng lâm, chúng ta nên làm gì? Tu vi của ta vẫn chưa hồi phục, hiện tại không đủ khả năng để đối đầu với toàn bộ liên minh thiên đạo. Vậy chúng ta nên làm gì đây? Dù sao thì tộc nhân của ngươi giờ đã được cứu sống hết rồi, tạm thời chúng ta hãy tránh sự chú ý. Ý của tiền bối là chúng ta nên bỏ trốn sao? Không phải bỏ chạy, chỉ là tạm thời rút lui, bảo toàn sức mạnh. Đã có được Hàn Đàm ngưng lộ, chỉ còn thiếu một viên yêu đan cấp 9 là đủ. Sau đó ta có thể tinh chế phá cảnh niết bàn đan, trở lại cảnh giới thứ 5. Lúc đó nếu không phải cảnh thứ 5 đỉnh phong thì không có gì phải sợ cả. Tiền bối, ta e rằng chúng ta sẽ không thể rời đi được. Nhìn xem, đây là dấu hiệu theo dõi của liên minh thiên đạo. Tiền bối có con mắt tinh tường, dấu vết theo dõi này được đặt trong trận chiến ban đầu. Có nó, dù cho ta có trốn đến tận cùng trái đất, liên minh thiên đạo cũng có thể đuổi kịp chúng ta. Vậy chúng ta nên làm gì? Tiền bối, có cách nào để xóa dấu theo dõi này không? Dấu hiệu theo dõi này vô cùng nguy hiểm. Mặc dù điều đó sẽ không làm hại ai cả, nhưng một khi đã dính thì sẽ thâm nhập vào linh hồn, không thể nào xóa bỏ được trong suốt cuộc đời này. Như vậy, kế hoạch hiện tại muốn rút lui an toàn, chỉ có thể gì? Tiền bối, xin hãy cho ta biết. Nguyệt Hân, ta hiểu ý của tiền bối. Còn hãy dẫn tộc nhân rời đi cùng tiền bối. Ta sẽ ở lại để yểm trợ cho các người rút lui. Cha ơi, cha sẽ mất mạng. Tình hình rất khẩn cấp, chỉ còn cách đoạn đuôi để sinh tồn. Với tư cách là thủ lĩnh của linh tộc, bảo vệ tộc nhân là trách nhiệm của ta.
Nguyệt Hân, từ bây giờ trở đi, con đã trở thành tộc trưởng mới của linh tộc. Theo tiền bối đi đi. Không, tiền bối, chắc chắn phải có cách khác, đúng không? Nguyệt Hân, đừng làm khó tiền bối nữa. Tiền bối đã cứu tộc nhân mình, đã là ân đức vô cùng lớn lao rồi. Đi nhanh lên. Không, cha không đi. Con sẽ không đi. Liên minh thiên đạo xâm lược và đoạt hàn đàm ngưng lộ, đó là mệnh lệnh của thánh chủ liên minh thiên đạo. Nếu không phải là tiền bối, ngay cả khi không có dấu theo dõi này, chúng ta cũng không thể rời đi. Cái gì? Ngươi vừa nói cuộc xâm lược này là mệnh lệnh của thánh chủ liên minh thiên đạo, chỉ để lấy hàn đàm ngưng lộ. Không sai, chính nhị trưởng lão đã nói điều này. Chỉ có ta mới có thể tinh chế phá cảnh niết bàn đan. Bên cạnh đó, hàn đàm ngưng lộ chỉ có tác dụng trấn áp tâm ma. Thánh chủ kế nhiệm của liên minh thiên đạo đạt đến đỉnh phong của ngũ giới, làm sao có thể bị tâm ma xâm chiếm được chứ? Được rồi, đừng cãi nhau nữa. Vì ngươi không muốn rời đi, vậy thì đừng rời đi. Nhưng tiền bối, nếu liên minh thiên đạo phát động một cuộc tấn công quy mô lớn, thay vì trốn tránh, thà chiến đấu đến mất mạng còn hơn. Chưa kể đến, chúng ta vẫn có cơ hội chiến thắng. Tiền bối còn ý tưởng nào khác không? Thực tế là có giải pháp, nhưng điều đó phụ thuộc vào vận may của chúng ta. Đây có phải là thánh địa của các ngươi không? Vâng, tiền bối. Trong thánh địa, ngoài hàn đàm ngưng lộ ra, còn có một con quái thú cấp 8. Từ trước đến nay, chúng và linh tộc chẳng hề gây hiểm khích. Bên cạnh hàn đàm ngưng lộ, thành phần chính của phá cảnh niết bàn đan còn cần thêm một viên nội đan của yêu thú cấp 9. Nếu đó chỉ là một con quái thú cấp 8, xác suất thành công sẽ giảm đi đáng kể, nhưng cũng đáng để thử. Để ta thử xem con quái vật này có bản lĩnh thế nào đã. Tiền bối, con quái vật xuất hiện rồi. Con quái vật này vẫn chưa đạt cấp độ 9, nhưng nó đã đạt đến cấp 8 đỉnh phong rồi. Dùng nội đan của nó để làm dược liệu, tỷ lệ thành công có thể được tăng lên đáng kể. Nó quả thực có năng lực. Tuy nhiên, ta quyết tâm phải có được nội đan của ngươi. Triều Thiên Thánh. Chấn. Tiền bối, đây có phải là yêu đan cấp 8 không? Chất lượng của nó gần như tương đương với một yêu đan cấp 9. Chuyến đi này hoàn toàn xứng đáng. Đi, chúng ta hãy quay về luyện đan. Đại trưởng lão của Liên minh Thiên đạo có lẽ đã đạt đến cảnh giới thứ 5, mặc dù ta có thể đối chọi, nhưng không có gì đảm bảo chiến thắng. Không nên trì hoãn, phải lập tức luyện đan và đột phá lên cấp độ tiếp theo. Cung nghênh đặc sứ giáng lâm. Đại trưởng lão, ngày sinh nhật của thánh chủ sắp đến gần. Những lễ vật mà ta đã ra lệnh cho ngươi thu thập, mọi thứ đã sẵn sàng chưa? Đặc sứ, xin hãy yên tâm, vật phẩm hàn đàm ngưng lộ của linh tộc sắp đến. Ngoài ra, thuộc hạ cũng phát hiện ra một điều bất ngờ ngoài dự kiến. Người bản xứ của thế giới này sở hữu một bảo vật quý hiếm. Gần đây, hắn đã đột phá qua nhiều cảnh giới, đã lấy mạng một số chấp sự của liên minh chúng ta. Thuộc hạ của ta đã ra lệnh cho người bắt giữ hắn, sau đó cùng dâng lên thánh chủ và đặc sứ. Thật thú vị. Đi nhanh lên, mang theo cả hàn đàm ngưng lộ nữa. Đừng bỏ lỡ cơ hội. Vâng, thuộc hạ sẽ tự mình đi lấy nó. Đi, trước tiên đi đến thảo cốc của linh tộc. Thật tuyệt vời, việc luyện đan lại xuất hiện cảnh tượng kỳ dị như thế này. Đúng, tiêu diệt nhị trưởng lão của Liên minh Thiên đạo, người đang ở cảnh giới thứ 4, chỉ dùng một chiêu thức. Cha, kỹ năng luyện đan của tiền bối vô song. Hỏa độc của ta chính là tiền bối đã chữa khỏi.
Chắc chắn tiền bối sẽ giúp chúng ta vượt qua thời điểm khó khăn này, hy vọng là vậy. Nhưng đại trưởng lão của Liên minh Thiên Đạo, xét cho cùng, hắn là một cường giả ở cảnh giới thứ 5. Hơn nữa, đại trưởng lão, và còn có cả liên minh trong truyền thuyết nữa. Đây rồi. Tàn dư của linh tộc. Hãy nhanh chóng giao hàn đàm ngưng lộ ra đây và dâng mạng. Giữ vững tâm trí. Ngươi đã lấy mạng nhị trưởng lão. Vậy thì sao? Lấy mạng trưởng lão liên minh của ta, làm hỏng việc tốt của ta, còn muốn đứng ra chống lưng cho linh tộc. Tần Hạo, ngươi gan thật đấy. Cần bao nhiêu can đảm để lấy mạng vài con chó hoang? Tên xúc sinh mồm mép. Hôm nay ta muốn cho ngươi biết hậu quả của việc xúc phạm Liên minh Thiên Đạo của ta. Mặc dù pháp lực của ngươi rất lớn, nhưng nó vẫn chưa đạt đến cảnh giới thứ 5. Hắn quả thực sở hữu một bảo vật. Bảo vật này phải thuộc về ta. Liên minh Thiên Đạo. Còn có cường giả khác. Thú vị, tiểu tử này không dựa vào sức mạnh của bảo vật, mà là một công pháp đặc biệt. Công pháp thật mạnh mẽ. Chắc chắn không thể là vật đến từ hạ giới. Tên khốn, dựa dẫm vào bảo vật. Xem người có thể cầm cự được bao lâu. Ngay cả đại trưởng lão cũng không thể đánh bại một hậu bối ở cảnh giới thứ 4. Thật là sống càng ngày càng tệ hơn. Có vẻ như chức vụ đại trưởng lão cần được thay đổi rồi. Đặc sứ, xin hãy bình tĩnh. Ta hạ gục hắn ngay. Thằng nhóc danh, mất mạng đi. Tiền bối. Thời gian vừa đủ. Tần Hạo, sơ kỳ cảnh giới thứ 5. Giả thân giả quỷ, chán sống. Người đã đột phá đến cảnh giới thứ 5. Làm sao có thể? Giờ đến lượt ta. Đặc sứ. Đặc sứ, cứu ta với. Luyện ra đan dược kỳ lạ để đột phá trong lúc giao tranh. Tiểu tử, ngươi có nhiều bí mật hơn ta tưởng. Nhưng chỉ có vậy thôi. Đỉnh phong cảnh giới thứ 5. Hiện tại chưa phải đối thủ. Sống sót sau một đòn tấn công của ta, nhưng ta không thể giữ người lại. Đi. Dựa vào ngươi, cũng muốn trốn thoát khỏi ta. Thế thân đan. Người hạ giới thực sự biết cách luyện loại đan này. Thật thú vị. Phân thân của Tô Thanh Tuyết.
Chuyện gì đã xảy ra ở hạ giới? Hãy yên tâm, thánh chủ, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Cống phẩm gần như đã đủ. Ngoài ra, một thần đồng xuất chúng cũng được phát hiện. Sở hữu một bảo vật quý hiếm, công pháp rất độc đáo. Đang chuẩn bị bắt giữ và dâng lên thánh chủ. Tiểu tử này sở hữu nhiều công thức luyện đan cổ xưa. Hắn chắc hẳn đang giấu một bí mật động trời. Khoan đã, nhìn kỹ hơn bóng dáng người đó. Cái nhìn đó, tại sao lại trông hơi giống hắn? Không thể nào, hắn bị hủy hoại hoàn toàn, cả thể xác lẫn tâm hồn. Đã 10.000 năm trôi qua, chắc hẳn đó là tâm ma bên trong. Ta đang hoành hành, ta đã xem nhầm. Không có gì, hãy xử lý càng sớm càng tốt. Tuân lệnh. Tiền bối, vết thương của tiền bối. Không sao, chỉ cần điều tức một lát là được. Ta vừa đột phá không lâu, cần phải củng cố thêm cảnh giới này mới có đủ sức mạnh để chiến đấu. Tiểu tử, vô dụng thôi. Cho dù ngươi ở đâu, ta cũng có thể bắt được ngươi. Tu vi của ngươi đã đạt đến cảnh giới thứ 4, có thể đột phá. Uống viên thuốc này đi. Trong nửa canh giờ, hơi thở sẽ không bị lộ ra ngoài. Ngươi có thể bỏ trốn. Tiền bối. Vậy còn tiền bối, ngươi đi trước. Ta có cách riêng của mình. Tiền bối, uống viên thuốc này, chừng đó thôi cũng đủ để lấy mạng hắn rồi. Ta nhận ra, đây chính là nhiên hồn đan. Sau khi uống, mặc dù tu vi có thể tăng gấp đôi, nhưng bản nguyên sẽ bị tổn thương, muốn tu luyện lại, khó khăn như lên trời, ta biết. Tiền bối, kế hoạch hiện tại, chỉ người dũng cảm mới dám tự đoạn tay mình. Tiền bối, ta có một cách khác. Cách gì? Giang Nguyệt Hân, ngươi đang làm gì thế? Cha ta nói, ta là linh hàn dược thể ngàn năm, có một. Chỉ cần đạt đến trung kỳ của cảnh giới thứ 4 là được. Tinh hoa và huyết mạch của ta có thể giúp mọi người tu luyện, hiệu quả hơn cả linh dược. Nhưng, cái giá phải trả chính là sự hao hụt tinh chất ban đầu của thuốc. Linh hồn và tinh thần bị hủy diệt. Tiền bối, tộc chúng ta với Liên minh Thiên Đạo, thù hận sâu như biển máu. Chỉ khi ngươi đột phá, khi đó, tộc ta mới có một tia hy vọng le lói. Đây là Nguyệt Hân, cam tâm tình nguyện lấy máu của ta, giúp tiền bối đạt đến đỉnh phong. Nguyệt Hân, với tu vi của ta, nếu đạt đến đỉnh phong của cảnh giới thứ 5, liệu còn có thể cứu được không? Tìm thấy các người rồi. Chuột nhỏ, chạy. Chạy đi, sao ngươi không chạy nữa? Ta muốn xem ngươi còn bao nhiêu loại đan dược kỳ quái nữa. Đây là linh hàn dược thể. Hóa ra lại là linh hàn dược thể trong truyền thuyết. Linh hàn dược thể hiếm có khắp vạn giới. Hấp thụ tinh túy của ngươi, ta sẽ có thể đại thành thần công. Một bước gần hơn đến thánh chủ. Súc sinh, đừng hòng làm hại ân nhân và con gái ta. Ngươi nghĩ mình là ai mà cũng muốn ngăn cản ta? Cha. Tần Hạo, trung kỳ cảnh giới thứ 5. Ngươi, khốn nạn, lại đột phá. Cũng chỉ là trung kỳ cảnh giới thứ 5, vẫn là kiến hôi. Cái gì? Sức mạnh của ngươi? Không thể nào. Làm sao một người ở trung kỳ cảnh giới thứ 5 lại có thể mạnh đến vậy? Ngươi tu luyện loại công pháp nào? Người mất mạng không cần biết. Dừng lại. Ta là đặc sứ của Liên minh Thiên Đạo. Lấy mạng ta sẽ bị liên minh truy lùng. Kiếm nuốt chửng linh hồn. Tô Thanh Tuyết là gì của ngươi? Ta là đạo lữ được thánh chủ chỉ định. Thánh chủ,
Tô Thanh Tuyết đã trở thành thánh chủ của Liên minh Thiên Đạo. Có lẽ cô ấy đã đạt đến cảnh giới thứ 5 hoặc cao hơn. Chỉ bằng cách dựa vào toàn bộ đạo kinh mới có hy vọng chống lại được. Từ vạn năm trước, ta đã là người thân cận nhất với thánh chủ. Ngươi dám lấy mạng ta sao? Cô ta sẽ nghiền nát ngươi thành cho bụi. Xem ra ta tái sinh. Đã trôi qua nhiều năm. Đạo lữ, sợ rồi sao? Chúng ta dừng lại ở đây. Ta có thể giả vờ như chuyện này chưa từng xảy ra. Như vậy, ngươi càng đáng mất mạng hơn nữa. Tâm thần bất an. Tại sao khí tức của Mộ Thiên Hoàn lại đột nhiên suy yếu? Chuyện gì đã xảy ra ở hạ giới? Kiếm ý này, vạn năm rồi, làm sao có thể? Chẳng lẽ thật sự là ngươi? Tần Hạo, rất tốt. Cho dù ngươi sống lại bằng cách nào đi nữa, lần này ta sẽ đích thân tiêu diệt ngươi, cả thể xác lẫn linh hồn. Thánh chủ cứu ta. Tiểu tử này sở hữu những kỹ thuật võ thuật vô song. Hàn Đàm ngưng lộ cũng đọng trên người hắn. Đúng là ngươi. Thật bất ngờ, ngươi đã không mất mạng vì lôi kiếp. Bí quyết trường sinh bất tử của ngươi liên quan đến công pháp, cần thêm chút thời gian nữa. Tô Thanh Tuyết, lâu rồi không gặp. Ngươi đang dẫm lên hài cốt của người mất mạng, leo lên cao. Ghế thánh chủ này, ngươi ngồi thoải mái không? Giấc mơ lúc nửa đêm, ngươi có gặp sư phụ và các môn đệ của mình không? Cho tàn của ngày cũ chẳng qua chỉ là phù du, nhưng ngươi bám víu sống lài lát suốt vạn năm, chắc hẳn điều đó không dễ dàng. Hãy giao ra công pháp, có lẽ ta sẽ cho ngươi mất mạng nhanh chóng. Chỉ là một hóa thân. Cách đây vạn năm, dù ngươi hết sức ám toán, cũng không thể lấy mạng được ta. Hiện tại chỉ dựa vào một bản hóa thân, muốn ta khuất phục? Tô Thanh Tuyết, ngươi càng ngày càng trở nên yếu hơn, được hay không? Không thể chỉ dựa vào lời nói của ngươi. Tu vi của ngươi thật là kỳ lạ. Có vẻ như công pháp này thú vị hơn ta tưởng. Đưa nó đây. Có lẽ ta có thể giúp ngươi sống lâu hơn, rồi giống như hắn, là một con chó bên cạnh ngươi. Đây là tương lai mà ngươi đã hứa. Tô Thanh Tuyết, lời hứa của ngươi còn kém hơn so với vạn năm trước. Vậy ta sẽ thử xem hiện tại ngươi tự tin đến mức nào mà dám kiêu ngạo đến thế. Chỉ là bản hóa thân mà sở hữu sức mạnh đỉnh phong của cảnh giới thứ 5. Tô Thanh Tuyết, ngươi đã đạt đến cảnh giới thứ 6. Nói lan man một chút, chẳng qua là chờ đợi hình dạng thật của ta xuất hiện. Tần Hạo, 10.000 năm đấu tranh của ngươi, tất cả đều vô ích, có thể khiến hình dạng thật của ta giáng xuống cõi trần. Tần Hạo, ngươi là người đầu tiên trong 10.000 năm qua. Tô Thanh Tuyết, ngươi thực sự đã uống phi thăng đan của ta, đạt đến trên cảnh giới thứ 5. Vậy thì sao? Ngươi bây giờ hoàn toàn khác biệt với ta. Quỳ xuống. Ta có thể cân nhắc việc để ngươi trở thành một chú chó đặc biệt. Hương vị của phi thăng đan ngon không? Hoàn hảo vô khuyết, không hề tiềm ẩn nguy cơ nào. Ý ngươi là gì? 10.000 năm, ngươi chưa bao giờ nhận thấy bất cứ điều gì bất thường, đặc biệt là khi đột phá cảnh giới, khi kìm nén tâm ma sao? Ngươi đã can thiệp vào phi thăng đan. Nói, ngươi đã làm những gì? Tô Thanh Tuyết, thật nực cười, ngươi thông minh suốt cả cuộc đời mà không nhận ra điều này sao? Chắc hẳn ngươi đã bị tâm ma dày vò suốt hàng nghìn năm. Ngươi đã để lại sơ hở trong đan dược. Đáng tiếc là ngươi chưa nhận ra điểm quan trọng nhất. Nếu không thì những sai sót đó đã được phát hiện từ lâu rồi. Cái gì? Ngươi không nhận ra sao? Mỗi lần vận công đến huyệt linh thái, tâm ma sẽ bùng phát. Triều Thiên Thánh mở. Ngươi dám? Tần Hạo, ngươi chán sống. Cuối cùng, ta có thể giải phóng toàn bộ sức mạnh của đạo kinh. Âm mưu thật hèn hạ. Nói về hèn hạ, nói về mưu kế, ai có thể bằng ngươi?
Thật đáng tiếc, mưu tính ngàn năm, cuối cùng tâm ma trỗi dậy. Ta là thánh chủ, số 1 trong vạn giới. Ngươi hãy nhìn kỹ. Đệ nhất vạn giới hóa ra lại yếu ớt đến nhường nào. Thủ đoạn thật hay. Để lại một khuyết điểm trong đan dược. Ta quả nhiên không hề hay biết trong vạn năm. Tô Thanh Tuyết, ngươi không hiểu sao? Phi thăng đan không có khuyết điểm nào. Lỗi nằm ở chính ngươi. Ngươi đã làm hại các môn đệ đồng môn của mình, phản bội ân nghĩa sư môn, tàn sát chúng sinh. Kết thúc ở đây thôi. Cuối cùng thì mọi chuyện cũng đã kết thúc. Ngươi không sao, ta đưa ngươi về nhà. Hãy nghỉ ngơi đi, phần còn lại cứ để ta lo.